Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn đầu S vs S rất đẳng cấp, đó chính là đầu Mitsubishi model là HV V36. Đầu này có những phiên bản khác chẳng hạn như là HV V5000 hoặc là phiên bản hệ 3 dùng để xuất qua châu Âu, đó chính là model HS U80. Đầu này có giá xuất xưởng khá cao trong giai đoạn năm 1987 đến năm 1988. Đầu này cho chất lượng rất tốt và được thiết kế đẹp, cho nên được dân chơi video trên toàn thế giới đánh giá là đầu high-end. Bên ngoài của nó được thiết kế một cái mặt nhôm màu đen, cùng với đó là hai hồ gỗ hai bên hông, khiến cho máy trở nên đẳng cấp hơn. Máy này được sử dụng rất tốt và rất bền, cho nên là Mitsubishi đã cho ra cái phiên bản khác, đó chính là model BV1000 dùng trong lĩnh vực chuyên dụng. Đây là model S và S chất lượng cao, có trang bị tính năng shuttle, rót và dựng phim. Ngoài ra nó còn trang bị thêm bộ nhớ kỹ thuật số có dung lượng là 14 MB 8 bit, dùng để cải thiện chất lượng video ở chế độ kỹ xảo. Trong khu vực cửa bên nhỏ này có rất nhiều biến trở và những nút nhấn chức năng. Máy này có trang bị tính năng auto tracking, nhưng mà nếu chúng ta muốn tracking bằng tay, chúng ta sẽ gạt công tắc này qua manual và sau đó chúng ta sẽ chỉnh. Đây chính là biến trở tracking ở chế độ slow motion và kỹ xảo. Đây là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh, mờ hoặc sắc nét. Đây chính là các công tắc dùng để chọn chế độ video màu, rồi edit vân vân. Đây chính là hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh audio khi mà chúng ta ghi băng. Và đây chính là các trúng nhấn và công tắc dùng để chọn chế độ hi-fi. Chúng ta có thể nghe là hi-fi riêng, nọc băng riêng hoặc là stereo mix. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại băng T120 phút và T160 phút. Đây chính là công tắc dùng để hiển thị cái mod của VU. Chúng ta có thể là hiển thị mức hi-fi và hiển thị là mức audio hoặc là tắt. Đây có rất nhiều nút nhấn dùng để thiết lập menu, RAM, timer và chức năng VISS, hay còn gọi là Video Index System. Đây chính là khu vực các nút nhấn vận hành băng cơ bản, bao gồm một nút play, hai nút tua băng, nút stop, nút tạm dừng, nút ghi băng. Và đây chính là các nút nhấn dùng để chọn kênh rồi counter reset và auto memory. Và đây chính là nút digital screen. Khi mà chúng ta nhấn nút này, nó sẽ hiển thị các thông số cài đặt lên màn hình monitor. Trong cửa bên nhỏ này sẽ có các chất cắm AV-in, bao gồm là RCA và S-Video. Chúng ta ưu tiên chọn S-Video, chất lượng sẽ tốt hơn. Các chất cắm AV này đều được mạ vàng. Đây chính là chất cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Và máy này có thêm một chất cắm video dùng để lồng tiếng. Đây chính là đồng hồ watt dùng để hiển thị thời gian, counter, timer và các mode hoạt động của máy. Đây chính là núm, rót và shuttle. Bên trong máy được thiết kế rất phức tạp và rất công phu. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem từng thành phần. Đây chính là khu vực bộ nguồn, và máy này sử dụng nguồn biến áp. Đặc biệt ở những máy Mitsubishi họ rất thích sử dụng nguồn biến áp thay cho nguồn xung. Tại vì nguồn biến áp này tuy nó cồng kềnh nhưng mà cho chất lượng rất tốt và rất bền, ít hư hỏng. Và đặc biệt những cái máy Mitsubishi mà sử dụng nguồn biến áp thì cho chất lượng âm thanh rất tốt và rất sạch. Đây chính là khu vực chỉnh lưu và ổn áp. Chúng ta thấy cũng khá là phức tạp. Tuy nhiên máy này có một đặc điểm là nó hay bị chết một IC ổn áp STK ở đây, và máy này sẽ không lên nguồn. Và cái lỗi này rất là khó sửa. Đây chính là phần dàn cơ. Loại dàn cơ này rất bền và rất tốt. Nó được sử dụng trong những máy Mitsubishi trong thập niên 80. Loại dàn cơ này được đúc bằng nhôm rất chắc chắn, chạy rất bền, rất êm, ít hư hỏng, không cần phải bảo trì nhiều. Và đặc biệt là Sharp có copy cái mẫu này vào những cái dàn cơ của họ. Tuy nhiên thì Sharp làm không tốt bằng Mitsubishi. Đây chính là khu vực lốc loading. Motor loading này sử dụng là motor lại đặc biệt, cho ra moment rất là lớn, rất mạnh. Và cái khối này chúng ta thấy có cấu trúc giống như là một máy sáp vậy, nhưng mà máy sáp dùng rất là kém. Ở đây chính là cái pulley dành cho học băng. Và đối với máy này thì họ có sử dụng là lò xo để bảo vệ, còn máy sáp thì không có.
Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có 7 mép từ bao gồm là một cặp mép SB, một cặp mép kỹ xảo, một cặp mép hi-fi và một mép từ xóa hình thực hiện chức năng dựng phim. Đây chính là hai reel cuốn băng về hệ thống XLR. Đây chính là trục cấp stăng và đây chính là hai càng loading. Máy này được thiết kế rất chắc chắn. Đây chính là khu vực phần mạch điện của máy. Máy này còn thêm một nhược điểm nữa, đó chính là sử dụng những cái loại dây cáp bẹ màu trắng như vậy. Những dây này rất yếu, nếu mà chúng ta sửa máy chúng ta không cẩn thận thì có thể là làm gãy chân những connector này và có thể dẫn đến hỏng máy. Phần mạch phía trên này đó chính là phần mạch điều khiển hệ thống và điều khiển servo. Và do máy này là dạng đời cổ cho nên chúng ta thấy là chỉ là phần mạch một lớp mà thôi, không phải là mạch hai lớp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lật tấm mạch này lên. Ở dưới đây có thêm hai tấm mạch nữa. Đây chính là mạch hi-fi và đây chính là mạch IF, RF. Mạch này dùng để giải điều chế và điều chế tín hiệu anten RF. Và đây chính là phần mạch hi-fi. Phần mạch hi-fi được thiết kế rất tốt và sử dụng những cái tụ ELNA chuyên audio có màu tím như vậy, chứng tỏ chúng ta thấy là Mitsubishi rất quan tâm về chất lượng của audio. Tấm mạch dưới cùng đó chính là tấm mạch dùng để xử lý video, bao gồm là ghi phát VHS và SVHS. Mạch đời cũ chỉ sử dụng mạch một lớp và linh kiện rất nhiều, toàn là linh kiện analog. Ở đây cũng vậy, cấu trúc rất phức tạp. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là tấm mạch video mà chúng ta vừa xem. Và đây là một cái hộp để xử lý tín hiệu kỹ thuật số, và có thể nói đây chính là tinh hoa của cái máy HVV36 này. Hộp này có tác dụng là lưu trữ hình ảnh, cải thiện chất lượng hình ảnh ở chế độ kỹ xảo. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mở ra xem cái hộp này có cấu trúc như thế nào. Đây chính là bên trong của hộp kỹ thuật số, bao gồm là khối ADC, khối DAC và khối bộ nhớ. Khối này có chức năng là chuyển tín hiệu video thành tín hiệu kỹ thuật số, sau đó nó sẽ xử lý sơ bộ và lưu vào trong bộ nhớ. Tín hiệu từ bộ nhớ này sau đó sẽ được điều khiển và trở về tín hiệu analog bằng cái quá trình là DAC. Và có thể nói là trong cái thập niên 80 mà những cái máy nào trang bị những cái hộp kỹ thuật số như vậy là những cái máy rất đắt tiền. Đây có thể nói là tinh hoa của cái máy HVV36 này. Cái hộp này có tác dụng là khiến cho hình ảnh ở chế độ still, slow motion và short trở nên đẹp hơn, ít nhiễu hơn. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này tôi đã giới thiệu với các bạn ở cái máy HVS65 rồi. Dàn cơ này chạy rất tốt, rất bền và chạy rất êm. Đây chính là phần phía dưới của trống từ. Đây chính là motor cấp stăng. Pulley chính. Máy này sử dụng hai XLR giúp cho băng không bị trùng khi mà cấp xăng đổi chiều quay liên tục ở chế độ short và short. Đây chính là biến thể cao nhất của loại dàn cơ này, nó sử dụng cam màu vàng. Còn loại thông thường thì sẽ sử dụng cam màu xanh. Đây chính là khu vực những bánh răng loading, có tác vụ là đẩy hai càng loading lên. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Đối với loại máy đời cũ, khi chúng ta cho băng vào, dàn cơ sẽ ở trạng thái stop, tức là hai càng loading sẽ không đưa lên. Do băng đang ở vị trí đầu, cho bây giờ tôi sẽ tua tới một khoảng. Ở loại máy đời cũ này, tua băng khá chậm nhưng mà rất là khỏe nha các bạn. Khi bấm stop thì lại băng dừng lại ngay và không có cái tình trạng là bị trùng băng và dừng lại rất là êm. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play.
Khi mà tôi vừa bấm play thì là hình ảnh lên rất là tốt các bạn. Chức năng auto tracking của máy này rất là tốt ha. Hình ảnh lên cực kỳ đẹp luôn. Màu sắc rất là tươi và đặc biệt là cái hình ảnh của Mitsubishi nó có chiều sâu các bạn. Hình ảnh cực kỳ sắc nét luôn. Và âm thanh hi-fi nghe rất là sạch, tiếng rất tốt. Đây chính là hai VU dùng để chỉ thị âm lượng audio. Nếu mà chúng ta muốn chỉ thị mức tracking thì chúng ta sẽ gạt qua hai file tracking ha. Và đây chính là mức tracking. Chúng ta có thể là điều chỉnh bằng tay sao cho mức tracking lên cao nhất. Bây giờ tôi sẽ thử chức năng xách thò và rót. Đầu tiên tôi sẽ nhấn nút này. Khi nhấn nút này thì hình ảnh hoàn toàn đứng yên, không có nhiễu. Do là máy này có bộ nhớ cho nên khi chúng ta bấm tạm dừng, cái dữ liệu của hình ảnh đã được ghi vào bộ nhớ và chúng ta thấy là hình ảnh rất là đẹp ha. Đây chính là rót hay còn gọi là đi từng frame hình. Và đây chính là xách thò. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play trở lại. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn một đầu high-end, đó chính là đầu Mitsubishi model HV-V36. Đầu này cho ra chất lượng âm thanh và chất lượng video rất tốt. Cũng như nó được thiết kế đẹp vintage cho nên được đánh giá là hàng high-end, chất lượng cao. Tôi còn rất nhiều những đầu high-end khác muốn giới thiệu cho các bạn và tôi sẽ giới thiệu cho các bạn trong thời gian sớm nhất. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.